khám sức khỏe định kỳ cho trẻ là việc làm hết sức thiết thực và ý nghĩa. Thông qua việc khám sức khỏe định kỳ cho trẻ đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao nhận thức cho phụ huynh về ý thức phòng chống một số bệnh thường gặp ở lứa tuổi mầm non. Và cũng qua hoạt động này đã đem lại sự phấn khởi, tin tưởng trong các bậc phụ huynh về một môi trường giáo dục an toàn và thân thiện. Trường Mầm non Hồng Nhung đã phối hợp cùng Trung tâm Y tế quận Gò Vấp thực hiện khám sức khỏe đầu năm học 2024-2025 cho trẻ. Dưới sự thăm khám chu đáo của các y bác sĩ và sự hỗ trợ của đội ngũ giáo viên, các bé đều có tâm lý vô cùng thoải mái và hợp tác tốt với các y bác sĩ trong quá trình khám sức khỏe.